pendant l'année, vous entraînez un cancer. Si vous faites 20 000 scanners dans l'année, dans un service, vous entraînez 10 cancers. 10 cancers à cause des rayons X. Đây là người ta nói là nếu mà mình chụp 2.000 cái phim xương bụng thì là mình sẽ có một trường hợp ung thư trong một năm. 2.000 phim. Si vous faites beaucoup de scanners chez le même malade, le risque augmente. Đây là cái bảng này thì chủ yếu người ta nói là mình không nên chụp quá nhiều phim CT với một bệnh nhân trong một năm thì nó sẽ tăng nguy cơ ung thư. Et les enfants, ils ont plus de risques de faire un cancer que les adultes. Còn nếu với trẻ con thì cái độ nhạy cảm nó cao là người lớn. Vous voyez là entre 0 et 5 ans, c'est là qu'il y a le plus de risques de cancer. Cái đường bộ. Le risque il est faible chez les adultes, il est important chez les enfants. C'est pour ça qu'il faut éviter. Thì qua cái đồ thị này mọi người thấy là từ cái cột chụp hoành ấy, thì là từ 0 đến 70 thì càng nhỏ tuổi thì cái đồ thị nó càng cao lên, nguy cơ ung thư nó càng cao. Thì đây nhấn mạnh là đối với trẻ em thì là cái liều chiếu rất là quan trọng. Chez l'enfant, il faut éviter de faire des scanners inutiles. Đối với trẻ con thì mình tuyệt đối mình tránh các cái chụp CT mà nó không có tác dụng gì, tuyệt đối mình tránh. Si c'est un petit enfant, on commence par l'échographie transcrânienne. Và trẻ con thì mình có phương tiện khác, đó là cái siêu quang thóc. Et si on peut, on essaye de faire une IRM plutôt qu'un scanner. Và nếu mà không siêu thóc được thì mình sẽ ưu tiên cộng hưởng từ. Dans ma ville, on fait 4 fois plus d'IRM que de scanners pour les enfants. Combien? 4 fois plus d'IRM que de scanners. Ở cái viện của ông đấy thì ông ấy nói là chụp cộng hưởng từ nhiều hơn 4 lần chụp CT. 15 lần. Nhiều hơn 15 lần so với chụp CT. Tức là toàn chụp cộng hưởng từ. Ça, c'est un exemple d'enjeu scanner artériel. Il y a un anévrisme de l'artère sylvienne avec un hématome. Đây là mình nhìn thấy một cái phình mạch ở giữa và có cái hématome ở xung quanh. On a des reconstructions 3D qui sont pas très jolies, on voit l'anévrisme. Trên cái phim dựng hình 3D thì mình nhìn thấy dễ dàng cái phình mạch. Vasospasme, on voit les artères du côté droit par rapport à l'autre côté. Donc il y a un spasme artériel en plus. Les artères sont rétrécies. À droite, il y a un spasme artériel. Quand il y a une hémorragie ménagée, les artères risquent de se spasmer. Il risque d'y avoir une complication ischémique, un accident ischémique. Tức là ở trường hợp này mình thấy là có cái phình mạch não có tụ máu ở xung quanh, bởi vì khi mà nó bị phình vỡ chảy máu thì nó sẽ có một phản xạ, tức là mạch nó co lại. Thì mình thấy là ở phía bên phải bệnh nhân có nơi có phình mạch đấy, cái mạch phía sau này nó bị co thắt lại, mình không nhìn thấy đâu. Je parlais un peu du scanner de perfusion, l'imagerie de perfusion. Là chúng ta sẽ nói về cái cái CT tưới máu. Qui a déjà fait de l'imagerie de perfusion, en scanner ou en IRM? Ai đã thực hiện, đã đọc cái phim tưới máu này rồi? Có ai không? Giơ tay nhẹ. C'est tout. Có ai đã đọc cái phim tưới CT hoặc cộng từ tưới máu thì mình giơ tay lên ạ. Le scanner de perfusion ou l'imagerie de perfusion, ça donne des renseignements qu'on n'a pas sur les autres imageries. C'est des techniques de routine maintenant. On en fait tous les jours. Dans mon service, on fait peut-être 20 scanners ou IRM de perfusion par jour. Cái cộng từ tưới máu này thì bây giờ cái CT tưới máu này thì bây giờ phổ biến rồi, và chỗ ông đấy thì đã phổ biến rồi, là khoảng 20 ca một ngày. Je ne sais pas pourquoi ça vous fait peur, mais c'est pas compliqué. C'est pas compliqué. Cái này thì nó không phải là cái gì quá phức tạp cả. L'acquisition, on va injecter le pré-contraste avec un injecteur automatique à la pompe et on va faire des images toutes les 2 secondes
ou pour un niveau de coupe, ou pour tout le cerveau, si on a un scanner multiparètre, pendant 1 minute ou 2 minutes. Thì cái tưới máu này mình sẽ có một cái bơm tự động, bơm tiêm thuốc cản quang tự động mà mình bơm vào mạch như bình thường. Sau đó thì mình sẽ thực hiện cái chụp CT ấy, tức là mình sẽ quét mỗi 2 giây mình quét một lần. Mình cứ quét như thế trong vòng 1 phút hoặc 2 phút gì đấy. Là, je vous ai mis un niveau de coupe. Vous voyez, c'est toujours le même niveau. On fait une image toutes les 2 secondes pendant 1 minute ou 2. Đấy thì là mình sẽ khu trú vào cái vùng tổn thương. Thì đây là tất cả các cảnh này là cùng một lát cắt cả, cùng một vị trí, và mình sẽ chụp khu trú ở đấy. Cứ 2 giây mình chụp một lần. On injecte et on commence l'acquisition juste quelques secondes après le début de l'injection et on fait des images pendant 1 ou 2 minutes. Tôi nói là mình cứ bơm thuốc thì mình cứ bơm vào máy tự động và mình cứ cắt, cứ 2 giây mình cắt một lần. Donc au début, le bruit de contraste il est dans le bras, dans le cœur, dans les poumons, il n'est pas encore dans la tête. Donc au début, les images ne changent pas, ça reste comme un scanner sans injection. Thì mình sẽ được chuỗi, tức là mình sẽ được cái series của cái hình chụp này. Thì đầu tiên là cái hình không tiêm trước này. Ensuite, le contraste arrive dans les grosses artères. Là, on a les artères cérébrales antérieures. Sau đó thì là mình sẽ thấy cái đầu tiên là hình cái động mạch não trước này. Et puis plus tard, on commence à voir un peu de contraste dans les capillaires, dans les petits vaisseaux. Và sau khi thuốc nó ngấm vào các cái động mạch lớn thì bắt đầu là nó đi vào các cái mạch nhỏ hơn. Après, il n'y aura plus de contraste dans les artères. Le contraste va passer dans les veines. Les artères sont plus très opacifiées. On verra plus les veines. Đấy, và sau khi mà máu ở hệ động mạch xong thì nó muộn hơn thì nó bắt đầu động mạch thì mình sẽ không thấy hiện hình lên, và mình sẽ thấy là cái tĩnh mạch nó bắt đầu trắng lên, bắt đầu tăng tỷ trọng của cái iốt. Chez ce patient, il a une tumeur cérébrale ici. Cette tumeur, elle est très vascularisée précocement. Au temps artériel, il y a déjà beaucoup de vaisseaux dans la tumeur. Thì đây là mình nhìn thấy là một cái tổn thương u bên bán cầu não trái, và cái tổn thương này rất là tăng sinh mạch từ những cái thì sớm thì đã thấy là có tăng sinh mạch rất nhiều rồi. Dans les tumeurs malignes, les cancers, on a une néo-angiogenèse, on a une augmentation des vaisseaux dans la lésion. Néo-angiogenèse. Và tức là cái tăng sinh mạch này nó sẽ tỷ lệ với cả cái độ ác tính của cái khối u, vì là những cái khối u ác tính thì bao giờ cũng có cái mạch máu tăng sinh, mạch máu tân sinh gọi là neo-angio. Dans les tumeurs bénignes, habituellement, il n'y a pas de néo-angiogenèse. En tout cas, chez l'adulte, un gliome de Bas-grade, par exemple, il n'y a pas de néo-angiogenèse. Il y a moins de vaisseaux que dans le cerveau normal. Còn ngược lại thì đối với các cái khối u lành tính thì cái mức độ tăng sinh mạch rất ít. Ví dụ như là cái glioma bậc thấp bậc 1 thì là hầu như là nó không ngấm thuốc, tức là không có tăng sinh mạch. Dans les accès, ça on pourra dire, je ne sais pas si c'est un accès, si c'est une métastase ou un glioblastome par exemple. Parfois ça a le même aspect au scanner. Thì đây là một cái tổn thương có cái hình dạng như này thì là mình sẽ đặt ra chẩn đoán là áp xe hay là cái GBM. Dans les accès, il n'y a pas de néo-angiogenèse, il n'y a pas d'hypervascularisation de la coque. Và nếu như mà là áp xe thì là trung tâm của cái tổn thương sẽ không có tăng sinh mạch gì cả, nó là dịch thôi. Un abcès, ça peut se traiter par ponction sous scanner, comme ici. Và cái điều trị áp xe này có thể là bằng cái dẫn lưu dưới hướng dẫn của hình ảnh, dẫn lưu chọc vào và dẫn lưu hút mủ ra. Si c'est une métastase, c'est mieux d'opérer carrément, de faire une chirurgie pour enlever toute la lésion. Si c'est un accès, une ponction, ça suffit. Métastase, on fait quoi? On peut opérer. Okay. S'il y a une seule métastase, on peut l'enlever complètement. On peut l'opérer. Và một cái chẩn đoán nữa là cái này có thể là một cái di căn đơn ổ. Nếu mà một cái di căn đơn ổ thì là một ổ như này thì mình có thể là mở sọ và lấy cái tổn thương. Les métastases, c'est hypervasculaire d'habitude. Thường thì các cái tổn thương di căn não bao giờ cũng tăng sinh mạch, dầu mạch. Alors, on peut regarder ce qui se passe dans la lésion. On peut mettre une région d'intérêt ici, par exemple,
Il y a une région d'intérêt dans le cerveau normal pour comparer. D'accord? Et on va regarder la densité en fonction du temps. D'accord? Ça va donner des courbes comme ça. Thì đấy là mình sẽ đo cái tỷ trọng của tổn thương. Thì là mình thứ nhất là mình so sánh cái lượng thuốc tổn thương với nhu mô não lành với đối diện. Thứ hai là mình so sánh với phí trước tiêm. Và đây là mình sẽ sau khi đấy thì đo đạc thì mình sẽ có các cái thông số như ở trên hình này. En bas, c'est le temps en secondes. Thứ nhất là cái trục ảnh là cái thời gian. Et ça, c'est la densité. Cái trục tung thì là cái tỷ trọng. Là, le contraste n'est pas encore arrivé dans la tête, donc ça reste gris, toujours pareil. Khi mà mình bắt đầu tiêm thuốc thì lúc đầu là cái đường đồ thị nó sẽ đi ngang, nó gần như là đường không. Là, le contraste commence à arriver dans la région d'intérêt, la densité va augmenter, ça va devenir blanc à cause du trait de contraste. Và sau đó nó sẽ tăng mạnh, cái tỷ trọng của nó sẽ tăng mạnh lên và đạt đỉnh gọi là cái C max. Et après, le contraste va ressortir de la tête, ça va redevenir gris. Và sau khi đạt đỉnh thì là nó sẽ theo tĩnh mạch nó ra khỏi nhu mô, thoát khỏi não thì là cái đường nó sẽ đi xuống. Ça va jusque là? Oui. Vous comprenez? Oui. Alors, si la tumeur est très vasculaire, la courbe sera beaucoup plus importante. Ça va monter plus haut, ça va être plus large. Nếu mà một cái tổn thương u mà tăng sinh mạch thì mình sẽ thấy là nó tăng sinh mạch sớm và nó đỉnh nó đi lên cao hơn, nó thì tức là nó là một hình chuông úp bên ngoài cái hình này, cái hình nó rộng hơn. La surface, là, tout ce qui est bleu, c'est la quantité de vaisseaux dans la région d'intérêt. On appelle ça le CBV, Cerebral Blood Volume. Cái hình màu xanh tức là mình tô hết cả cái hình chuông này, mình tô hết, mình tính được tính được cái thể tích của hình chuông này, thì cái nó chính là cái CBV thì đây mình dịch là thể tích tưới máu não. Dans les tumeurs malignes, le CBV est augmenté, la surface de la courbe est augmentée. Dans les tumeurs malignes, il y a une néoangiogenèse, le CBV est augmenté, la courbe elle est très large, très importante. Đấy, nên nếu mà cái tổn thương u ác tính thì cái CBV này rất là cao. Dans les tumeurs bénignes, le CBV est normal ou même diminué. Còn cái u mà lành tính thì cái CBV này, cái đường đồ thị nó sẽ thấp và cái CBV nó thấp theo. Donc, si on suspecte une tumeur, on regarde juste le CBV. On peut dire à l'ordinateur, il faut calculer le CBV, c'est-à-dire la surface de cette courbe, en chaque point de l'image. Il va vous donner une image comme ça, une cartographie de CBV. Thì sau khi mà mình chụp xong thì máy tính nó sẽ tính toán cho mình cái thể tích CBV, thể tích tưới máu não toàn bộ ấy. Đấy, thì sau đó thì nó sẽ dựng lại cho mình cái hình tưới máu như này. Donc là où c'est rouge, c'est très vasculaire, où c'est bleu, c'est peu vasculaire. Các cái vùng màu đỏ là các cái vùng tưới máu não là nhiều, nhưng mà các cái vùng màu xanh là các cái vùng tưới máu ít hơn. Vous comprenez jusque là? Oui. Donc la perfusion, c'est facile à faire. Si vous suspectez un abcès ou une tumeur, vous ne savez pas, de toute façon, vous devrez injecter du produit de contraste pour voir la lésion. Vous êtes d'accord? Pour une tumeur ou un abcès, d'habitude, vous injectez du produit de contraste. Vous êtes d'accord? Thì ông bảo là cái chụp mà CT tưới máu này thì kỹ thuật nó rất là đơn giản, nhưng mà nó có nhiều khi nó rất là hữu ích cho mình nếu mình phân biệt được như cái tổn thương kia, mà để mình nói là cái áp xe là cái GDM rất khó để mình dùng cái kia tưới máu này là mình phân biệt được. Vous pouvez utiliser cette injection de contraste pour faire une séquence de perfusion. Ça prend juste 2 minutes de plus. Vous faites la séquence de perfusion, vous injectez, vous faites les coupes comme ça pendant 2 minutes, et après, éventuellement, vous pouvez encore faire une série après injection si vous voulez. Souvent, c'est pas utile, mais vous pouvez, sans refaire d'injection, vous pouvez refaire une acquisition après injection si vous voulez. Đấy, thì ông nói là khi mà mình chụp cái tưới máu này thì mình sẽ chụp khu trú vào vùng tổn thương của mình, cứ 2 giây một mình chụp trong 1 đến 2 phút. Nên sau khi chụp xong thì mình có thể quay lại mình chụp toàn bộ cái não từ lỗ chẩm ra đến vùng đỉnh nếu mà mình muốn. Donc la perfusion, c'est vraiment utile pour faire la différence entre un abcès et une tumeur, par exemple. Và cái tưới máu thì ông nhắc lại là rất hữu ích trong việc phân biệt một cái u và một cái áp xe.
combien la spécialité? Combien pourcent? Combien de pourcents de quoi? SP. La fallu de spécialité, combien de pourcents? Pour distinguer entre GBM et abcès. Ah, l'abcès c'est pas rouge autour, tumeur maligne c'est rouge autour ou dedans. C'est même pas les chiffres, c'est pas important. Vous regardez la couleur, ça suffit. Regardez, il n'y a pas de chiffre précis. Dans tout ce cas, Il n'y a pas de chiffre. Soit c'est très vasculaire, soit c'est pas vasculaire. D'accord? Là, c'est pas très vasculaire. Vous voyez, la coque, elle n'est pas rouge comme les vaisseaux. Vous êtes d'accord? Donc, c'est pas une tumeur hypervasculaire. Vous voulez des chiffres? Oui. Vous voulez des chiffres? Je ne les connais pas. Ça fait depuis au moins 1994, je fais des perfusions tous les jours. J'ai jamais eu besoin de chiffres. Mais je pense que la coque, elle fait... Si le cerveau normal c'est 1, la coque elle fait inférieur à 1,5. La coque d'un abcès c'est inférieur à 1,5, le cerveau normal. Une tumeur c'est supérieur à 1,5. D'accord? Souvent la différence est beaucoup plus importante. Souvent l'abcès c'est 1 ou même 0,5 et la tumeur c'est 5. Mais on compare par rapport au cerveau normal. D'accord. Est-ce que vous pouvez assurément distinguer entre GBM et abcès? On peut distinguer dans tout ce cas ou non? Dans 99% des cas, oui. 99%, 99%, oui. Moi, j'ai vu une seule fois un abcès hypervasculaire. Une seule fois. Et j'ai vu des centaines d'abcès. J'ai vu, je sais pas moi, au moins 500 abcès. J'en ai vu un seul qui était hypervasculaire. Tức là ý em muốn hỏi ông ấy là nhiều khi ở mình thực hành ấy thì là không có cái tưới máu này, nhiều khi mình phân biệt cái áp xe với cả cái GBM rất là khó. Đọc rất nhiều cái chỗ thì người ta bảo là nói chung là nhiều yếu tố lắm, người ta bảo là trên cổng từ. Thế em hỏi là sử dụng cái các lớp tưới máu này thì mình phân biệt được bao nhiêu phần trăm giữa cái GBM và cái áp xe, thì ông bảo nó cỡ khoảng 90% phân biệt được. Vous êtes d'accord que c'est utile pour le malade de savoir s'il a plutôt une tumeur ou plutôt un abcès? C'est utile. Je suis d'accord. Le traitement est complètement différent. Je suis d'accord. Pourquoi ça vous fait peur de faire une perfusion? Puisque de toute façon, vous allez l'injecter. De toute façon, vous allez injecter du pré-contraste. Pourquoi ça vous fait peur? C'est la même chose qu'une injection pour un scanner normal. C'est la même chose. Thì ông ấy bảo là cái Pourquoi ça vous fait peur? cái này thực hiện rất là đơn giản, mà nó nói chung là nó không, cũng là cái máy CT thôi, chỉ là mình tiêm viên thuốc và mình chụp tiêm cái thì muộn. C'est pas magique, hein, c'est pas magique, c'est normal, c'est... Nó không phức tạp gì cả. On injecte, on fait rất des tiện, coupes. nó rất là hữu ích, thì tại sao mình lại thực hiện ít như này? Thì ông hỏi em thì em cũng không biết trả lời. On injecte, on fait des coupes comme un scanner normal. Ça ne doit pas vous faire peur. Alors c'est vrai, à chaque fois que je dis quelque chose de nouveau, il faut peut-être 5 ou 10 ans. 5 ou 10 ans pour que la pratique elle change. Par exemple, les ponctions cérébrales, comme ici, il a fallu peut-être 10 ans de cours pour qu'à Bachmann, on commence à faire les ponctions cérébrales. Vous avez perdu 10 ans. Vous avez perdu 10 ans. La perfusion, c'est pareil, c'est vraiment utile. C'est vraiment utile et c'est facile. Nó rất là dễ và nó rất là đơn giản, rất hữu ích để cho chẩn đoán. Và demander mon chef. Il faut pas faire à tout le monde. Il faut pas faire à tout le monde. Mais là, par exemple, le malade il a un cancer du poumon. Le cancer du poumon, on a l'impression qu'il est guéri. Ça fait 2 ans qu'il n'a pas de problème. Il fait une lésion cérébrale. On se dit, est-ce que c'est une métastase ou un abcès?
Ben là, c'était un abcès. Le traitement est différent. D'accord? Đấy, thế thì ví dụ như một cái trường hợp lâm sàng bệnh nhân có cái u ở phổi nào, bệnh nhân điều trị rồi, thế khoảng 2 năm sau bệnh nhân có cái khối tổn thương ở não đơn nổi như này, thì bây giờ thật ra là cái di căn hay là cái áp xe não, nhưng mà cái áp xe não thì điều trị rất tốt, còn cái di căn thì nó khó hơn. Cái tưới máu này nó phân biệt hữu ích ở trong trường hợp này. Nous, on fait ça depuis 1995. Depuis 1995. Nous, c'est vraiment la routine. C'est comme un scanner sans injection. Pour nous, c'est pareil. C'est pas plus compliqué. C'est plus facile à interpréter qu'un scanner sans injection. C'est la vérité. C'est plus facile à interpréter qu'un scanner sans injection. Je ne sais pas vous dire autrement. Dites-le ça. Dites-le. Un scanner de perfusion, c'est plus facile à interpréter qu'un scanner sans injection. Cái này thì nó thực hiện nếu mà trên thế giới thì người ta làm rất là lâu rồi, từ năm 19 bao nhiêu ấy, nhưng mà ở mình thì không hiểu sao là mình vẫn tức là chưa triển khai rộng lên. Si c'est rouge, c'est hypervasculaire. Si c'est bleu, c'est pas hypervasculaire. Si c'est rouge, c'est une tumeur. Si c'est bleu, c'est pas une tumeur. Maligne en tout cas. Rất là dễ, nó tăng sinh mạch thì là u, mà nếu mà nó không tăng sinh mạch thì không phải u, rất là dễ. Et vous êtes utile au malade. D'accord. Si c'est votre sœur ou votre enfant qui a cette lésion, vous aimeriez savoir si c'est une tumeur ou un abcès? Si c'est votre enfant à vous, ou votre sœur, ou votre mère, vous aimeriez qu'on fasse la perfusion pour savoir si c'est une tumeur ou un abcès? Oui. Voilà. Pourquoi vous ne le faites pas pour les autres? Il faut le faire. Il faut le faire. Voilà. Faites comme vous voulez. Après, il y a une autre indication, c'est les patients qui ont déjà été traités pour une tumeur maligne par radiothérapie. Une métastase ou un glioblastome, ils ont déjà eu la radiothérapie. Ils reviennent, ils ont une lésion qui ressemble à une récidive de tumeur. Cái phân biệt nữa, tức là một cái u mà cái này hay gặp ở các cái trung tâm mà có xạ trị nhiều, một tổn thương u sau khi người ta xạ vào, sau khi người ta xạ vào thì bắt đầu hoại tử và cái vùng xung quanh nó ngấm thuốc mạnh của cái vùng xạ tử, tức là nó viêm sau xạ và nó bắt thuốc mạnh, thì là cái này nó giúp phân biệt được mình là cái tổn thương sau xạ nó ngấm thuốc hay là một cái u nó tái phát nó cũng ngấm thuốc, thì mình phân biệt được trong trường hợp này. Parce que la récidive de tumeur et la radionécrose, la nécrose liée à l'irradiation, parfois ça a le même aspect. Au scanner ou en IRM, avec l'injection, ça peut être exactement les mêmes images. Cái này nếu mắc tổn thương mà mình tức là viêm, tức là tổn thương sau xạ mà trên CT cộng từ so với một cái u mà nó tái phát tại chỗ thì nó rất là giống nhau, hình ảnh rất là giống nhau. Pour faire la différence, on peut encore faire une imagerie de perfusion. Và khi mà thế thì mình sẽ sử dụng cái tưới máu này để mình phân biệt. Si c'est une récidive de tumeur, ça sera hypervasculaire comme une tumeur maligne. Nếu mà tổn thương mà u tái phát tại chỗ thì nó sẽ tăng sinh mạch giống như là cái u ban đầu thôi. Si c'est une radionécrose, il n'y aura pas d'hypervascularisation. Còn nếu mà tổn thương mà hoại tử sau xạ thì nó sẽ là giảm sinh mạch, nó giống như gan xe này thôi. Il y a des chiffres précis, c'est 1,5. Au-dessus de 1,5, c'est de la tumeur. En dessous de 1,5, c'est la nécrose. Nếu mà trên 1,5 so với u não bình thường thì là cái u, còn nếu mà dưới 1,5 thì sẽ là cái hoại tử sau xạ. Donc là, c'est un patient, il a un cancer du poumon, il a une lésion cérébrale avec beaucoup d'œdème, la lésion prend le contraste. À votre avis, c'est une métastase ou un abcès? Un abcès. Est-ce que c'est une métastase ou un abcès? Tức là bây giờ bệnh nhân có một cái u phổi, u ở cái phổi, rốn phổi bên trái ấy, và có một cái tổn thương thùy trán bên trái. Cái tổn thương này bắt thuốc mạnh, ngấm thuốc mạnh như này và có phù não xung quanh. Thì bây giờ ông ấy hỏi là nếu mà ông vừa dạy rồi thì trên cái hình này thì mình sẽ nói là tổn thương di căn hay là tổn thương áp xe đây.
Métastase. Oui, c'est métastase, parce que c'est hypervasculaire. Cái này C'est là hypervasculaire comme les vaisseaux. Donc c'est métastase. cái này C'est là rouge. cái này là một cái di căn, bởi vì là nó tăng sinh mạch nhiều thể hình màu đỏ, giống như là cái thang màu nhanh ấy. Nó rất tăng sinh mạch. Ok? Ok. C'est pas compliqué. Oui. Ça fait pas peur. C'est xanh rồi. Ça fait pas peur, non, ça fait pas peur. Une autre indication, c'est les accidents vasculaires cérébraux. Cái ứng dụng khác nữa của cái CT tưới máu là trong các cái tai biến mạch não. Ça, c'est un patient qui a un accident ischémique aigu cérébral. Đây là cái hình phim chụp không tiêm của bệnh nhân có nhồi máu não. Sur le scanner sans injection, on ne voit rien. Nếu như mà trên cái hình mà không tiêm này thì mình chẳng nhìn thấy những tổn thương đâu cả. D'accord? Vous voyez quelque chose? Có ai phát hiện tổn thương ở trên cái hình này không ạ? Non, rien. Rien. Sur l'angioscanner, il y a l'artère sylvienne bouchée. Và trên cái phim chụp mạch thì chúng ta thấy là có cái tức là cút từ cái đoạn M1 của động mạch não giữa bên trái. Sur le scanner de perfusion, on voit deux choses. Alors là, les couleurs ne sont pas les mêmes, c'est un autre logiciel. On ne voit pas la même chose que tout à l'heure. Là, en rouge, c'est la nécrose, c'est la zone qui est déjà détruite à cause de l'ischémie. Đấy, thì trên cái phim chụp tưới máu này thì mình sẽ nhận thấy là cái vùng màu đỏ ở đây thì cái màu nó khác, cái vùng màu đỏ là cái vùng mà mô não hoại tử đã chết mà không có khả năng hồi phục. Et en vert, c'est la zone qui est mal perfusée, qui risque de se nécroser si on ne traite pas. Còn bên cạnh thì là cái vùng màu xanh ấy, tức là cái vùng mà mình vẫn gọi là vùng tranh tối tranh sáng và nó có nguy cơ hoại tử. Cái mục đích điều trị của mình là cứu cái vùng này. La zone verte, on appelle ça la pénombre ischémique. La pénombre ischémique. Oui. Si on ne fait rien, ça va devenir de la nécrose. Si on débouche l'artère par thrombectomie ou thrombolyse, probablement que ça va s'arranger. Peut-être qu'il va aller mieux. Nếu mà mình không điều trị gì thì nó sẽ đương nhiên là nó sẽ thành cái vùng hoại tử lan rộng. Còn nếu mà mình điều trị tốt bằng cái phương pháp can thiệp mạch, lấy phân khối hoặc là tiêu sợi huyết thì có thể là nó sẽ biến mất hoàn toàn. Là où c'est rouge, le CBV il est très diminué. Encore une fois, c'est pas le même logiciel que tout à l'heure. Là, c'est un logiciel spécial pour les AVC. Alors, on a mis en rouge la nécrose et en vert la zone qu'il faut la pénombre. D'accord? On aurait pu mettre le contraire. Thì đấy là mình nếu mà tính ra cái CBV của cái vùng đỏ rất là thấp, vùng xanh thì cao hơn một chút. Là où le CBV est très diminué, c'est mort. Nếu mà cái CBV rất thấp thì chính là cái vùng hoại tử rồi. Et là en vert, il y a un trouble de perfusion qui n'a pas encore donné de la nécrose, mais qui peut devenir de la nécrose si on ne fait rien. Cái vùng xanh thì cái CBV nó cao hơn một chút thì là cái mục tiêu mình sẽ điều trị cứu cái vùng màu xanh. Alors ça peut être utile parce que des fois, c'est déjà tout nécrosé. Le malade il arrive, c'est déjà tout rouge, tout nécrosé. Même si on fait la thrombectomie, il n'y aura pas de, ça ne sera pas efficace. Donc c'est mieux de le savoir, ça aussi. Thì đây cái phần này là rất là hữu ích cho mình để mình xem là cái chiến lược, cái mục tiêu của mình điều trị cho bệnh nhân như nào, tiên lượng cho bệnh nhân. Ok. Ok. Alors à partir de la courbe que je vous ai mis tout à l'heure, bon, ça c'est le principe de la pénombre. Ça c'est la pénombre ischémique. Quand une artère se bouche, au début il y a un trouble de perfusion, il n'y a pas de nécrose. La nécrose est en rouge ici. Lúc đầu nếu đây là cái diễn biến tự nhiên của cái nhồi máu đấy, lúc đầu nó sẽ chỉ có cái vùng thiếu máu thôi chứ nó chưa vùng hoại tử. Au bout de quelques minutes, il commence à y avoir de la nécrose en rouge. Sau đó thì 15 phút sau thì cái vùng hoại tử nó chấm là một cái chấm nhỏ màu đỏ. Plus on attend, plus la nécrose grossit dans la zone qui est mal perfusée, dans la zone de pénombre.
Sau đó thì càng ngày thì cái vùng hoại tử nó sẽ càng tăng kích thước lên. Donc la zone qui est bleu clair, c'est la zone de pénombre qui risque d'évoluer vers la nécrose. Cái vùng màu xanh là cái vùng trên đấy ánh sáng và là cái vùng có thể cứu được. La zone qui est bleu foncé, c'est une zone qui est mal perfusée mais qui ne donnera pas de nécrose. Ça va quand même survivre, même si on ne fait rien. Còn cái vùng màu xanh thẫm hơn ở bên ngoài thì là cái vùng cũng giảm tới máu thôi nhưng mà nó không có nguy cơ hoại tử. Không phải là vùng nguy cơ hoại tử. En rouge, c'est l'infarctus, ou le cœur ischémique, la nécrose. En bleu clair, c'est la pénombre, ça risque d'évoluer vers la nécrose. Et en bleu foncé, c'est l'olygémie. L'olygémie, c'est-à-dire qu'il n'y a pas beaucoup de sang, mais il n'y aura pas de nécrose. Cái vùng lõi hoại tử, cái vùng trên đối ánh sáng và cái vùng xung quanh của cái ổ hoại tử. Donc si le malade arrive très tôt à l'hôpital, qu'on le traite très tôt, il a plus de chances d'avoir des petits AVC que des gros AVC. L'évolution sera meilleure. Plus on traite tôt, meilleure sera l'évolution. Đấy, thế thì dựa vào cái tiến triển này thì bệnh nhân mà được có nhồi máu não thì đến viện càng sớm và được điều trị càng sớm thì cái hiệu quả nó càng tốt. Người muộn thì hiệu quả kém hơn nhiều. Si on attend trop, si le malade il arrive tard à l'hôpital, 12 heures, 24 heures après son AVC, c'est trop tard. D'accord? Nếu như bệnh nhân đến viện vào cái 12, 24 giờ sau nhồi máu thì cái điều trị nó rất là kém. Voilà. Alors je vous ai montré des courbes tout à l'heure. Cette courbe-là. Donc là, c'est le contraste n'est pas arrivé, après il arrive dans la tête, après il ressort de la tête. D'accord? Đây là quay trở lại với cái hình cái đồ thị để mà nhồi máu não. Đầu tiên là tăng lên đến đỉnh, sau đó là thải thuốc. La surface de la courbe, c'est le CBV, c'est le volume de vaisseau, le volume sanguin cérébral. CBV, c'est la surface de la courbe en bleu. Ông nói là cái CBV tức là cái thể tích của cái hình chuông ngũ ngược đấy. On peut regarder aussi le time to peak, TTP. TTP, time to peak. Cái TTP tức là cái time to peak, tức là cái thời gian để đạt đỉnh. C'est le temps entre le début de l'injection pré-contraste et le moment où le contraste change au maximum. Là où c'est le plus blanc sur l'image. D'accord. Thời gian này là thời gian kể từ lúc mình tiêm cho tới lúc mà cái tỷ trọng nó đạt đỉnh thì gọi là cái TTP. Ça ne donne pas les mêmes renseignements que le CBV. Ça donne d'autres renseignements que le CBV. Cái này thì thông số này là một thông số khác so với tức là không phải là CBV. Le CBV, quand il est très bas, ça veut dire qu'il y a de la nécrose dans l'AVC. Nếu như cái CBV mà rất thấp thì nó là hoại tử. Parfois, dans la pénombre, le CBV il est augmenté. Dans la pénombre, le CBV est augmenté. Augmenté. Cái vùng mà tối tranh sáng, tức là mình vừa nói nhé, là cái vùng hoại tử là cái vùng CBV rất thấp. thì ông đang nói là cái vùng tranh tối tranh sáng thì lại là cái vùng CBV lại cao hơn cái vùng nhu mô não bình thường cơ, chứ không phải thấp hơn đâu, cao hơn nhu mô não bình thường. Quand on fait un accident ischémique, si le cerveau est encore vivant, les artères vont se dilater pour compenser, et le CBV sera augmenté. Đây là giải thích về một cái phản ứng tự nhiên của cái hệ mạch não. Thì khi mà thiếu máu não thì là các cái mạch não xung quanh nó giãn ra và nó cố để nó cấp máu cho vùng tranh tối ánh sáng, thì là cái CBV nó sẽ tăng lên. Dans les AVC, si le CBV est bas, c'est la nécrose. Si le CBV est augmenté, le cerveau est encore vivant. Donc ça peut être utile de traiter. Đấy, thì cái vùng CBV thấp thì là cái vùng chết, thế còn cái vùng mà CBV tăng lên thì là cái vùng mà vẫn còn đang sống. Nhu mô não mình được coi là vẫn đang sống. Le time to peak, donc vous avez compris que dans un AVC, il y a des zones qui peuvent être noires en CBV et des zones qui peuvent être rouges en CBV. Des zones qui sont mal perfusées, des zones où c'est encore vivant. Dans un accident ischémique aigu, c'est hétérogène en CBV. Si vous faites une cartographie de CBV, la nécrose sera plutôt noire, il n'y aura plus de vaisseau, et là où c'est encore vivant, le CBV sera plutôt augmenté, ce sera plutôt hypervasculaire. Và
nếu mà CVV của mô hình thanh trắng nó tăng lên ấy, nhưng mà nó tăng không phải là đồng nhất đâu, mà nó sẽ là cái dạng khả, tức là có những cái vùng tăng mà cũng có những cái vùng nó sẽ giảm CVV, nó là cái dạng khả, dạng là không đồng nhất. Le time to peak, lui, sera toujours augmenté. Hein, si le sang a du mal à arriver dans une région, le time to peak il sera allongé, il sera augmenté partout. Còn cái TTP là cái thời gian đạt đỉnh thì luôn luôn là kéo dài. Voilà, il y a d'autres paramètres. Hein. Le MTT, c'est comme le TTP, ça donne à peu près les mêmes renseignements. En pratique, ça donne à peu près les mêmes renseignements. TTP et MTT, c'est à peu près pareil. C'est pareil. En pratique, quand vous avez le malade, les cartographies de TTP et de MTT, c'est presque pareil, presque pareil. Cái thời gian mà MTT, tức là cái thời gian như kiểu chương trình mô tả là cái thời gian từ lúc mà tăng tưới máu đến lúc giảm tưới máu, thì cái thời gian này nó cũng trên lâm sàng thì nó cũng gần tương tự như cái TTP thôi.